Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 5 phút nữa bạn sẽ bị một chiếc ô tô đâm chết. Trong đầu tôi đột nhiên hiện lên dòng chữ này. Ngay sau đó, một chuỗi con số màu đỏ như máu bắt đầu đếm ngược. 4 phút 59, 4 phút 58, 4 phút 57. Bản năng sinh tồn thúc giục tôi phải dừng bước lại, nhưng chuỗi số kia không hề biến mất. Mà ngược lại, còn đếm nhanh hơn. Điều đó có nghĩa là nguy hiểm đang đến từ phía sau tôi. Tôi không tiếp tục chần chừ, nhanh chóng chạy về phía trước. Trong đầu tôi, chuỗi số màu đỏ vẫn không ngừng nhảy. 2 phút trôi qua, 3 phút trôi qua. Nhưng con đường quen thuộc này dường như không có điểm cuối. Dù chạy mãi cũng không thể thoát ra. Điều kỳ lạ hơn nữa là ở một góc tôi chưa bao giờ chú ý đến, đột nhiên xuất hiện một căn nhà cũ kỹ. Căn nhà cũ có một cánh cửa gỗ dày, hiện đang mở. Tôi không có lựa chọn nào khác, vội vàng rẽ vào trong căn nhà. Chuỗi số đỏ đang đếm ngược trong đầu tôi cuối cùng cũng biến mất. Bên ngoài căn nhà, đột nhiên vang lên tiếng còi xe inh ỏi. Bíp bíp. Một chiếc xe lao đến với tốc độ chóng mặt. Tiếp theo là một tiếng rầm thật lớn. Sau đó tôi vừa thoát khỏi nguy hiểm, cảm thấy tay chân lạnh ngắt. Đột nhiên một nam sinh đeo ba lô bước tới bên cửa. Cậu ta nhìn ra khung cảnh hỗn loạn bên ngoài, rồi ôm mặt như không dám nhìn thêm. Tôi lập tức dõi theo bóng lưng của cậu ấy. Phục Hưng Quang. Nam sinh đứng ở cửa quay đầu lại, nở một nụ cười thân thiện với tôi. À đúng, là cậu cũng đến để phỏng vấn đúng không? Hóa ra là cậu bạn học đại học lạnh lùng của tôi. Công ty nào lại tổ chức phỏng vấn vào ban đêm chứ? Tôi cảm thấy một sự bất an khó hiểu dâng lên trong lòng, nên định bước ra khỏi căn nhà này. Nhưng vừa bước một bước, Phục Hưng Quang đã giơ tay ngăn tôi lại. Đây là bảo tàng phục chế văn vật Tây Thành. Chẳng lẽ cậu không hứng thú với nơi này sao? Nghe đến cái tên này, tôi sững người lại. Là một sinh viên ngành lịch sử, làm sao tôi không biết đến cái tên bảo tàng phục chế văn vật Tây Thành chứ? Đặc biệt, trong truyền thuyết, nơi này được đồn rằng cất giữ một thứ vô cùng đặc biệt. Tôi ngạc nhiên quay đầu lại, chăm chú quan sát khu sân phía sau. Căn sân cũ kỹ với những bức tường loang lổ, trông như bị móng tay cào rách. Gió đêm thổi qua, trong sân đầy cỏ dại vang lên những tiếng xào xạc kỳ quái. Ngay sau đó, rầm, một tiếng vang lên. Cánh cửa gỗ phía sau tôi tự động đóng sập lại. Phỏng vấn bắt đầu. Hãy đi theo biển chỉ dẫn vào sảnh chính. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy một vật thể nhỏ như con ruồi đang lơ lửng giữa không trung. Phục Hưng Quang đứng yên tại chỗ, không bước thêm bước nào. Tôi quay sang nhìn cậu ấy. Không phải cậu vì sợ nên mới kéo tôi theo chứ? Nghe thấy vậy, Phục Hưng Quang như bị giẫm phải đuôi. Tôi mà sợ thì tôi đã chạy mất từ lâu rồi. Tôi chỉ cười bất lực, rồi bước về hướng biển chỉ dẫn. Phục Hưng Quang dùng mình một cái, vội vàng đi theo sau tôi, đi qua hành lang dài. Chúng tôi đến một căn phòng khách không có cửa sổ. Vừa bước vào phòng, tôi lập tức cảm thấy bị bóng tối bao trùm. Nỗi sợ hãi từ sâu trong lòng tôi trỗi dậy. Ngay sau đó, một chuỗi chữ mới hiện lên trong đầu tôi. 5 phút nữa, một người phụ nữ sẽ dùng tay không để móc tim bạn. Tôi ngay lập tức đứng chớt chân tại chỗ, cảm thấy có vật gì đó thong từ trần nhà xuống, nhẹ nhàng lướt qua đỉnh đầu chúng tôi. Cả hai chúng tôi đồng loạt ngẩng đầu nhìn lên. Một mái tóc đen dài như thác nước rơi xuống từ trần nhà. Một tiếng thét chói tai vang lên bên cạnh tôi. Phục Hưng Quang hoảng loạn hét lên và lao ra cửa. Nhưng vừa đến cửa, cậu ta liền đâm sầm vào một thứ lạnh ngắt trong vòng tay cứng đờ. Phục Hưng Quang hoảng loạn, nhanh chóng thoát ra, ôm đầu, ngồi xổm xuống đất, run rẩy sợ hãi. Ở phía sau ngôi nhà kỳ lạ này, trong một tòa nhà không quá nổi bật, có một nam và một nữ ngồi trước màn hình và bật cười ha hả. Ha ha ha. Những vật phong ấn cấp thấp này tuy không nguy hiểm, nhưng hiệu quả hù dọa cũng khá đấy chứ. Người đàn ông đội tai nghe trắng vừa ăn hạt dưa, vừa thích thú xem hình ảnh trên màn hình. Nhưng chẳng phải phó giáo sư chỉ có một đứa con sao? Con, người kia từ đâu xuất hiện vậy? Người phụ nữ tóc ngắn bên cạnh cũng vừa ăn hạt dưa vừa nói chen vào. Trong lúc nói chuyện, ánh mắt họ tập trung vào màn hình. Ở đó, một hình người đứng lặng lẽ ở cửa, dang rộng hai tay và với giọng trầm đục khàn khàn nói với hai người trong phòng.
Cho tôi ôm một cái. Hơi lạnh tỏa ra từ nhân vật đó khiến không khí xung quanh lạnh hẳn đi. Tôi cảm thấy nhiệt độ xung quanh mình giảm mạnh. Trong khi trong đầu tôi, những con số đỏ vẫn đang đếm ngược liên tục. 4 phút, 12 giây, 4 phút 11 giây, 4 phút 10 giây. Cái chớp đang đến gần. Nhưng hình người trước mắt này không giống như một người phụ nữ có thể móc tim bằng tay không. Tôi vội vã bước đi, cố tìm lối thoát khác. Trong cơn hoảng loạn, tôi nghe thấy tiếng móng vuốt cào trên tường trên đầu mình. Cơ thể tôi cứng đờ, từ từ ngẩng đầu lên. Lần này tôi nhìn thấy rất rõ. Trần nhà đầy những mái tóc dài đen dày đặc, như thể chúng vừa mọc ra từ không khí. Mạch máu trên trán tôi giật mạnh, tôi bất giác giơ tay lên, nắm lấy lọn tóc đang lơ lửng trước trán mình, rồi mạnh mẽ giật xuống. Một tiếng hét thất thanh vang lên, nhưng lần này tiếng hét lại phát ra từ trên trần nhà. Điều đó khiến tôi kinh hãi nhìn lên. Hai người trước màn hình nhấm nháp hạt dưa, bị dọa đến mức suýt ngã khỏi ghế. Vật phong ấn cấp 1. Cái lực rụng tóc, số hiệu SAU đến 012. Cái lực này chắc chưa từng chịu uất ức thế này. Trên màn hình, tôi vung tay ném đi mớ tóc nắm được, ngẩng đầu lên và cuối cùng cũng nhìn rõ trần nhà. Đó là một chiếc lược gỗ bị nứt rạn, đang cắm sâu vào tường. Không phải là một người phụ nữ, biết rằng có nguy hiểm xung quanh, nhưng không biết nguy hiểm đến từ đâu. Sự dày vò khó chịu này khiến tim tôi đập như sấm vang. Tôi không tự chủ được mà lùi lại vài bước, hai chân va vào chiếc bàn phía sau. Keng! Chiếc bình hoa đặt trên đó bị đụng ngã xuống bàn. Cơ thể tôi sau đó chống tay lên bàn. Tay tôi vừa vặn giữ được bó hoa bị ngã xuống. Bỗng nhiên, dòng số đếm ngược trong đầu tôi, màu đỏ máu hoàn toàn biến mất. Tôi sững lại, không tin nổi mà nhặt bó hoa trên bàn lên. Một bó hoa và một người phụ nữ có thể dùng tay không móc tim có liên quan gì nhau? Tôi không có thời gian suy nghĩ thêm, con rối lạnh lẽo kia như đang nổi cơn thịnh nộ. Trong khi đó, hai người trước màn hình lại cười lớn khi thấy cảnh này. Vật phong ấn cấp 1, lạnh lẽo, mã số SAU đến 079N, một phong ấn cần sự ấm áp. Chỉ cần ôm nó 1 phút, nó sẽ yên tĩnh trong 5 phút. Màn hình tối bỗng sáng rực lên. Biểu cảm của họ thoáng chút hoảng loạn. Bật đèn à? Các người định ngắt điện à? Đừng nói nhảm, sao tôi biết cần ngắt điện chứ? Nhưng trên màn hình tivi, tôi cầm bó hoa đứng giữa phòng, lại mở to mắt kinh ngạc ngay khi ánh đèn bật sáng. Bởi vì trong đầu tôi, lúc này lại hiện lên một lời cảnh báo chớp chốc mới. 5 phút nữa, bạn sẽ bị một nam sinh đeo ba lô bóp cổ đến chết. Tôi kinh ngạc nhìn Phục Hưng Quang, người đang đứng bên tường, đeo ba lô và vừa bật công tắc đèn. Ánh mắt tôi liền hướng sang bên cạnh cậu ta. Không xa, tôi thấy một người phụ nữ, mặc áo dài xanh cổ điển, đang quay lưng lại, đứng yên trong góc phòng. Đây là loại phỏng vấn chó má gì thế này? Phục Hưng Quang không nhận ra nguy hiểm ngay bên cạnh mình, dựa vào ánh sáng để tăng thêm can đảm, lớn tiếng mắng trời một câu. Nhưng lời vừa dứt, đã nghe thấy một tiếng khóc rấm rứt phát ra ngay bên cạnh tôi. Phục Hưng Quang quay đầu nhìn về phía sau. Cùng lúc đó, hai người trước màn hình tivi cũng lộ vẻ mặt vô cùng khó coi. Bỏng khói do đến người phụ nữ bị cháy, mã số 2 đến 052. Chẳng phải đã bị phong ấn trong tầng hầm rồi sao? Xong rồi, con trai của phó giáo sư có lẽ sẽ chốt tại đây mất thôi. Phục Hưng Quang nhìn thấy bóng lưng của người phụ nữ trong góc. Chân anh ta run rẩy không ngừng, nhưng lại không thể kiểm soát được, càng lúc càng tiến gần về phía góc đó. Ngay cả mèo hoang cũng không dám lại gần anh ta trong phạm vi 1 mét. Người đàn ông đeo tai nghe màu trắng nhìn thấy hành động của anh ta, vội vàng hét lớn về phía màn hình tivi. Nhưng chỉ có chiếc máy bay tí hon kích cỡ con ruồi đã sợ đến run rẩy toàn thân, hoàn toàn không thể truyền đạt được lời nhắc nhở. Vô dụng, người đàn ông tức giận chửi thề một câu. Dưới ánh đen, người phụ nữ bị bỏng sẽ tăng sức tấn công lên gấp 10 lần. Việc hắn sợ hãi là điều dễ hiểu. Người phụ nữ tóc ngắn bên cạnh, khuôn mặt lộ rõ vẻ lo lắng. Tôi nhìn thấy Phục Hưng Quang bước về phía người phụ nữ đó, hét lên từ xa, đừng lại gần cô ta. Nhưng Phục Hưng Quang chỉ quay đầu lại nhìn tôi với khuôn mặt đầy nước mắt. Chân vẫn không ngừng bước về phía người phụ nữ. Anh không yêu em. Người phụ nữ trốn trong góc, nức nở khóc lóc. Tuyệt đối không được để cô ta bước ra khỏi cánh cửa lớn. Nếu không, những người dân bên ngoài sẽ gặp nguy hiểm. Để tôi đi lấy cái roi bị phong ấn đó. Người đàn ông đeo tai nghe trắng vừa nói xong, đã lao ra ngoài. Trong khi đó, đồng hồ đếm ngược cái chớp trong đầu tôi chỉ còn lại 3 phút. Dựa theo xu hướng hiện tại, Phục Hưng Quang sẽ tiếp cận người phụ nữ đó trong vòng 3 phút.
Người chạm vào cô ta có khả năng sẽ mất kiểm soát. Để cô ta điều khiển Phục Hưng Quang bóp cổ giết tôi. Nghĩ đến đây, tôi cầm bó hoa ở tay trái, tay phải nhấc chiếc bình hoa trên bàn lên, rũ bỏ lớp xương lạnh đang bủa vây cơ thể. Tôi bước về phía Phục Hưng Quang đang đứng. Khi tôi càng tiến lại gần người phụ nữ, tôi phát hiện tay chân mình ngày càng mất kiểm soát. Những tiếng khóc ấy như mang một sức hút kỳ lạ, kéo tôi càng ngày càng gần về phía cô ta. Không ổn, tiếng khóc của cô ta có vấn đề. Bịt tai lại, mau bịt tai lại. Tôi lớn tiếng nhắc nhở Phục Hưng Quang, nhưng Phục Hưng Quang chỉ có thể quay đầu nhìn tôi. Cơ thể vẫn không ngừng tiến tới một cách mất kiểm soát. Trong khi đó, người phụ nữ tóc ngắn đứng trước màn hình TV nghe thấy tiếng hét của tôi, bất giác bật cười. Thông minh, nhạy bén, can đảm, nhưng tiếc là không sống được lâu. Nói xong, ánh mắt cô ta thoáng chút u buồn nhìn qua màn hình. Cô ta vươn tay về phía trước. Chiếc vòng kim loại trên tay cô ta bỗng chốc biến thành một chiếc găng tay, bao trọn lấy bàn tay phải. Sau đó, với vẻ mặt bất cần, cô ta tiến thẳng ra ngoài. Trong phòng khách của căn nhà kỳ quái, tôi vội vàng chạy đến bên cạnh Phục Hưng Quang. Cậu đến cứu tôi sao? Phục Hưng Quang nhìn tôi đầy cảm động. Nhưng ngay giây tiếp theo, anh ta nhìn thấy tôi bất ngờ giơ chiếc bình hoa trong tay lên, bất ngờ đập mạnh chiếc bình hoa vào phía sau đầu của anh ta. Phục Hưng Quang mở to mắt, đầy kinh ngạc, cơ thể lảo đảo vài lần rồi ngã gục, mọi thứ im bặt trong chốc lát. Đồng thời, bộ đếm thời gian tử vong trong đầu tôi lập tức biến mất. Thế nhưng tiếng khóc của người phụ nữ áo xanh vẫn không hề ngừng lại. Tôi cảm thấy cơ thể mình không thể kiểm soát, cứ bước về phía trước. Người phụ nữ từ từ quay lại, một khuôn mặt đầy sẹo mèo mó. Hầu như không thể nhận ra, ngũ quan của cô ấy xuất hiện trước mặt tôi. Anh sẽ không yêu tôi. Người phụ nữ khóc nức nở. Tôi bỗng nhớ đến bó hoa trong tay, thứ đã giúp tôi thoát khỏi cái chết lần trước. Tôi từ từ giơ bó hoa về phía trước. Người phụ nữ với khuôn mặt mèo mó bỗng nhiên ngừng khóc, đứng sững lại. Cô ấy nhìn chằm chằm vào bó hoa trong tay tôi, và một nụ cười dần nở trên môi. Không được động đậy, tôi tự nhắc nhở bản thân liên tục. Chúng tôi đứng đối diện như vậy khoảng 5 phút. Cho đến khi sợi roi phong ấn dài xuất hiện từ cửa, trói chặt người phụ nữ lại, phá vỡ sự im lặng trong căn phòng. Tôi thắng rồi sao? Tôi lẩm bẩm như không tin vào mắt mình. Người đàn ông đeo tai nghe màu trắng, cầm chiếc roi, bước nhanh vào từ ngoài cửa. Người phụ nữ tóc ngắn cũng theo sát phía sau. Ánh mắt anh ta lướt qua người đang nằm trên sàn nhà. Hắn chắc chưa? Tôi cúi đầu trả lời nhỏ, chưa. Người phụ nữ tóc ngắn há hốc miệng ngạc nhiên. Người đàn ông đeo tai nghe dùng chiếc roi phong ấn, trói chặt người phụ nữ bị bỏng. Anh ta kéo cô ta ra khỏi phòng. Nhưng khuôn mặt của cô ấy, sau khi rời bó hoa trong tay tôi, lại trở nên dữ tợn một lần nữa. Tôi biết sẽ không dễ dàng như vậy. Nhanh, dùng găng tay giữ chặt cô ta lại. Người phụ nữ tóc ngắn vội lao tới, dùng găng tay kim loại trên tay kẹp chặt cổ của người phụ nữ bị bỏng. Hai người phối hợp ăn ý, cuối cùng cũng kéo được người phụ nữ phong ấn ra khỏi phòng. Tôi vẫn cầm bó hoa trong tay, đứng giữa mảnh vỡ của thủy tinh trên sàn, đối diện với con rối đang trốn trong góc. Chúng tôi nhìn nhau chằm chằm. Muốn ôm. Một giọng nói khàn khàn phát ra từ góc của con rối. Nó như một con robot vừa được kích hoạt. Từ từ mở rộng vòng tay, hành động bị giật cục, từ từ tiến về phía tôi. Đây rốt cuộc là nơi nào? Này, Phục Hưng Quang, tỉnh lại đi. Tôi lay Phục Hưng Quang đang ngất trên sàn. Trong đầu thầm suy nghĩ, làm sao để thoát khỏi nơi này an toàn. Khi tôi đang nhìn quanh tìm lối thoát, đột nhiên nghe thấy ngoài cửa vang lên những tiếng bước chân gấp gáp. 4-5 người mặc áo blue trắng bước vào. Với gương mặt vô cảm, họ bước vào từ bên ngoài. Một người trong số họ tiến đến chỗ con rối, giang tay ra, một phát nhấc bổng con rối lên. Đứa trẻ đang khóc lóc kia bỗng nhiên bình tĩnh lại. Trong lúc này, một người khác rút ra chiếc đồng hồ bấm giờ, vẫn tiếp tục đo thời gian. Một người nữa lấy ra một cuốn sổ tay, dường như đang ghi chép lại dữ liệu. Bình tĩnh lại trong vòng 49 giây. Có vẻ như dưới ảnh hưởng của vật phong ấn số 5052 ở trạng thái bạo lực, thời gian để nó bình tĩnh lại đã được rút ngắn một chút. Họ nói với giọng điệu không chút cảm xúc. Hai người khác nâng con rối đã bình tĩnh và đưa nó ra ngoài. Một người khác rút ra một cây gậy dài bằng gỗ, đặt lên chiếc lược đang treo trên trần nhà. Ngay sau đó, chiếc lược rơi xuống với mái tóc dài từ từ bò dọc theo cây gậy gỗ. Nó chậm rãi di chuyển xuống, cuối cùng rơi vào tay của một trong những người đó. Đi thôi, mang hai vật phong ấn này về phòng thí nghiệm để kiểm tra. Họ nói xong, đưa con rối và chiếc lược đi ra ngoài. Vương Kiện Trắng vội vàng đuổi theo, nói: Chào các anh, tôi đến đây để phỏng vấn. Tôi muốn hỏi, bây giờ chúng tôi có thể rời đi chưa? Nhưng anh ta đột nhiên nhận ra, một dự báo tử vong lại hiện lên trong đầu mình. Trong 5 giây nữa, bạn sẽ bị 49 sợi dây thép xuyên qua cơ thể và chết.
Tôi lập tức dừng bước, ngay sau đó nghe thấy một tiếng sệt. Từ khung cửa, vô số sợi dây thép xuất hiện. Dự báo tử vong trong đầu tôi cũng biến mất. Những sợi dây thép dày đặc, những sợi dây thép bao trùm toàn bộ khung cửa. Ở giữa các sợi dây xuất hiện một con côn trùng lông to với một con mắt lớn. Khi thấy tôi tiến lại gần, nó gầm gừ và nhe răng, những chiếc răng sắc nhọn của nó lộ ra. Tôi bất lực bước lên phía trước. Mày hung dữ cái gì chứ? Tao có định xông vào đâu. Tôi liếc nhìn con côn trùng lông mắt to, rồi quay người bước về phía hồ nước. Tôi ngồi xuống bên cạnh Phục Hưng Quang, chỉ còn cách phó mặc cho số phận. Đột nhiên, từ phía cửa truyền đến một tràng cười khàn khàn. Tôi ngẩng đầu nhìn theo âm thanh phát ra, hướng về phía cửa. Một ông lão với bộ râu trắng dài, đứng đó với dáng vẻ kỳ bí. Ông mặc một chiếc áo dài màu tối kiểu truyền thống. Thật tiếc vì đã phải tiếp đãi khách bằng cách này. Xin lỗi, đây là sự thất lễ của ta. Ông lão đứng ngay trước cửa. Ông nâng tay, đưa chiếc nhẫn trên tay lại gần. Trở về. Ngay sau đó, con côn trùng lông xù phát ra một tiếng hét đau đớn. Những sợi tơ lập tức có rút lại rất nhanh. Con côn trùng lông xù biến thành một quả cầu thép nhỏ, lăn đến chân của ông lão. Ông cúi xuống, nhặt quả cầu dây thép lên, vẫn giữ nụ cười trên khuôn mặt. Để bày tỏ lời xin lỗi của ta, xin mời các vị cùng ta thưởng thức một tách trà. Không cần đâu, tôi lên tiếng từ chối. Không, nhất định phải uống. Nụ cười trên gương mặt ông dần biến mất. Giọng nói vang lên với vẻ uy nghiêm không thể chối từ.